Chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh Thanh Cooking, món chay ngon dễ làm. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn đây là cái món tôm kho tàu nha. Nhưng mà cái món chay nha các bạn. Các bạn thấy cái màu sắc của con tôm rất là hấp dẫn nha. Những cái nguyên liệu thì mình rất là dễ mua, dễ tìm ở tất cả các chợ luôn các bạn. Các bạn muốn biết mình làm những cái con tôm này như thế nào thì mình sẽ để một cái đường link ở dưới phần mô tả nha. Mình sẽ đã có một cái clip để chỉ cái cách làm cái con tôm này á các bạn. Đó thì cái con tôm ấy mình đã kho thì cái chị của nó thì rất là vừa ăn các bạn ha. Nó hơi cay cay ha, nó hơi mặn mặn, nó hơi ngọt ngọt, ăn cũng rất là bắt cơm luôn đó các bạn. Các bạn thấy không, màu sắc của những con tôm thì rất là bắt luôn. Ăn với lại cơm ha, chúng ta chấm với lại gạo luộc rồi các bạn ha, ăn cũng rất là ngon ha. Các bạn có thể ăn với lại bún ha, cũng được nữa các bạn. Giờ các bạn muốn biết mình làm cái món này như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Mình quay một vòng cho các bạn xem ha. Rất là bắt luôn các bạn. Mời tất cả các bạn sẽ vô bếp nha. Các bạn, đây là những cái nguyên liệu mà chúng ta cần phải chuẩn bị để làm những cái con tôm ha, làm món tôm kho tàu nha các bạn. Đó. Trước tiên chúng ta sẽ chuẩn bị những cái con tôm chay ha các bạn. Những cái con tôm này mình quẳng thì mình sẽ không có để phẩm màu cho nên nó trắng như thế này. Đó. Thì mình sử dụng đây là những cái con tôm mình làm nhà đó các bạn. Tiếp theo thì gia vị thì chúng ta sẽ có đây là một muỗng canh nước tương ha. Đó các bạn, một muỗng cà phê hạt nêm nè, nửa muỗng cà phê muối và 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. Kế tiếp thì mình sẽ có đó là một muỗng canh ha, một muỗng canh đường các bạn. Kế tiếp nữa sẽ là hành ha, mình sẽ sử dụng một ít hành lá nè, một củ hành tím. Hành lá thì mình đã sắc sẵn rồi. Các bạn nào mà thuần chay thì không có ăn hành với lại tỏi thì các bạn có thể thay thế bằng hành bao rô nha. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là tương ớt nha, một ít tương ớt với một ít tương cà này các bạn. Đó, bây giờ các bạn chúng ta sẽ vô bếp làm nha. Giờ trước tiên thì chúng ta sẽ xắt cái phần củ hành này ra trước nè các bạn. Phần nữa thì mình sẽ xắt những cái miếng sợi ha, để chúng ta để vô cho thấy cái tôm của mình nó hấp dẫn hơn và thơm hơn ha. Thì các bạn xắt những cái sợi này thì các bạn xắt thiệt là mỏng ha. Đó, cái sao bạn xắt mỏng mỏng như thế đó các bạn. Rồi giờ cái phần hành này thì mình đã xắt xong rồi nè các bạn. Còn nửa củ còn lại thì chúng ta sẽ xắt ra ha. Thì chúng ta sẽ băm nhuyễn các bạn. Các bạn có thể băm thái thiệt nhuyễn ha, hoặc là các bạn có thể băm nó hơi cũng vẫn được. Thì giờ mình đã băm nó ra nè các bạn. Mình băm cho nó nhuyễn ra luôn ha, để chúng ta lát nữa chúng ta khử cho nó thơm nha các bạn. Chúng ta băm cho nó thiệt nhuyễn luôn. Rồi bây giờ thì mình đã băm xong rồi nè các bạn. Băm xong rồi thì các bạn không, làm rất là mang. Sẽ bắt một cái chảo lên trên bếp. Trước tiên thì kế tiếp thì chúng ta sẽ bắt cái nồi ha. Bắt một cái nồi lên trên bếp các bạn. Các bạn để lửa cho cái nồi của mình nó nóng ha. Thì chúng ta sẽ để cho dầu vô. Các bạn cho vô một ít dầu đi ha. Thì chúng ta để cho dầu mình nó nóng thì chúng ta sẽ cho cái phần hành củ hành tím hồi nãy mình bằm á các bạn, mình sẽ băm nhuyễn, mình để mình khử cho nó thơm nha. Dầu của mình nóng thì các bạn để vô thì nó văng tí tách các bạn. Giờ hành của mình thì giờ nó cũng đã thơm rồi nè các bạn. Tiếp theo
kế tiếp thì mình sẽ cho cái phần hành lá vô ha, cái phần gốc hành đó các bạn, mình sẽ cho nó vô luôn. Bạn cũng phi cho nó thơm lên luôn ha. Thì chúng ta phi cho hành với lại củ hành tím với lại gốc hành á, phi cho nó thơm thì chúng ta sẽ tắt bếp nha các bạn. Tắt bếp để chúng ta cho nó gia vị vô các bạn. Trước tiên thì chúng ta sẽ cho vào đây 1 muỗng canh đường ha. Thì tiếp theo thì chúng ta sẽ cho 1 muỗng cà phê hạt nêm chay nè, nửa muỗng cà phê muối và 1/4 muỗng cà phê bột ngọt nha các bạn. Chúng ta sẽ cho nó vào đây hết luôn. Kế tiếp thì chúng ta sẽ cho cái phần nước tương nha các bạn. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh nước tương luôn. Kế tiếp nữa thì chúng ta sẽ cho tương ớt các bạn. Mình cho 1 muỗng canh tương ớt nha. Chúng ta sẽ cho 1 muỗng canh tương ớt. Kế tiếp thì chúng ta sẽ cho cái 1 muỗng canh tương cà, nhưng mà cái tương cà thì các bạn cho hơi nhiều một xíu hay cái muỗng hơi dung xíu. Để cái tương ớt với lại tương cà các bạn cho nhiều á thì nó sẽ tạo cái màu nó đẹp hơn nha các bạn. Thì các bạn quậy cái hỗn hợp này lên. Đó. Tiếp theo thì mình sẽ cho thêm một ít nước lọc nữa các bạn. Mình sẽ cho vô đây 2 muỗng canh nước lọc ha. Rồi chúng ta sẽ bắt bếp lên nha các bạn. Để chúng ta cho cái hỗn hợp này á nó hòa quyện với nhau ha, cho nó sôi lên các bạn. Các bạn để cho nó sôi lên hết và nó hơi sánh lại á. Nó các bạn, giờ nó đã sôi lên rồi nè. Các bạn muốn mà cho nó một cái màu đẹp hơn ha và có độ hơi cay ha thì chúng ta sẽ cho thêm bột ớt nha các bạn. Mình sẽ cho 1 muỗng cà phê bột ớt. Từ hồi nãy mình có bột ớt mà mình quên giới thiệu với các bạn. Đó, cái phần bột ớt thì mình cũng cho nó vô luôn để tạo cái mùi nó hơi cay ha, với lại có cái màu nó hơi đẹp mắt hơn các bạn. Giờ nó đã sôi nhiều rồi, bây giờ cuối cùng thì mình sẽ cho cái phần những cái con tôm chay này vô luôn các bạn. Thì những cái con này tôm chay này vô, các bạn cho vô thì các bạn để cho nó sôi lên ha, cho nó sôi lâu thì các bạn để khoảng 10 phút cho nó thấm gia vị vô trong những cái con tôm của mình đó các bạn, cho nó ngon ha. Chảo tôm kho tàu của mình thì giờ nó cũng đã hoàn thành ở kênh này các bạn. Các bạn thấy nó cái màu sắc nó rất là bắt tay. Rồi cuối cùng thì chúng ta sẽ thả những cái phần hành này lên ha các bạn, để cho nó đẹp mắt hơn nha các bạn. Thì các bạn có thể xắt những cái lá hành đó để lên ha. Bạn nêm lại coi ha, để mình nêm lại thử coi nó vừa ăn chưa nha. Giờ khẩu vị của mình gì vậy thì nó đã vừa, còn khẩu vị gia đình các bạn như thế nào á thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha. Đến đây thì cái món tôm kho tàu của mình, tôm chay kho tàu của mình thì giờ nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.